Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải bài tập các bài tập 6.31 đến 6.33 trong sách giáo khoa. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào trọng tâm bài ngày hôm nay. Ta sang bài 6.31. Một máy bay khởi hành từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó nghỉ 96 phút và tiếp tục bay về Hà Nội với vận tốc lớn hơn vận tốc lúc đi là 100 km/h. Tổng thời gian của cả hành trình kể từ khi xuất phát từ Hà Nội đến khi quay về Hà Nội là 6 giờ. Tính vận tốc của máy bay lúc đi. Biết quãng đường bay từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh dài khoảng 1.200 km. Ta đi giải bài toán này như sau. Thì đây ta biết đây là một bài toán chuyển động, thì công thức giải toán chuyển động là S bằng V nhân T, tức là quãng đường bằng vận tốc nhân với thời gian. Ta lập một cái bảng. Dòng trên cùng ta ghi vận tốc, thời gian và quãng đường. Đơn vị vận tốc là km/h, thời gian tính bằng giờ và quãng đường S tính bằng km. Dòng thứ hai ta ghi là lúc đi từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh. Và dòng thứ ba là lúc về từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội. Quãng đường bay đi và bay về đều là 1.200 km. Bài yêu cầu chúng ta tính vận tốc của máy bay lúc đi. Do đó, chúng ta sẽ gọi vận tốc máy bay lúc đi là x, đơn vị là km/h, và điều kiện là x lớn hơn 0. Vì vận tốc lúc về lớn hơn vận tốc lúc đi là 100 km/h, do đó vận tốc lúc về là x cộng 100. Khi ta có quãng đường và vận tốc thì lúc này chúng ta tính thời gian theo công thức T bằng S trên V, tức là thời gian đi là 1.200 trên x và thời gian về là 1.200 trên x cộng 100. Do đơn vị vận tốc là km/h, do đó thời gian chúng ta tính bằng giờ. Vậy phải đổi 96 phút ra giờ. Thì 96 phút bằng 1,6 giờ. Do đó chúng ta sẽ lập được phương trình về thời gian, tức là thời gian đi cộng thời gian nghỉ và thời gian về tổng cộng là 6 giờ. Nên ta có phương trình là 1.200 trên x cộng với 1,6 giờ rồi cộng thêm 1.200 trên x cộng 100. Tức là tổng 3 cái thời gian đi, nghỉ và về thì bằng 6. Do đó ta trình bày bài giải bài toán này như sau. Ta gọi vận tốc của máy bay lúc đi từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh là x, đơn vị là km/h, và điều kiện là x lớn hơn 0. Từ đây chúng ta suy ra vận tốc của máy bay lúc về từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội là x cộng 100 km/h. Từ đó thời gian bay từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh là 1.200 trên x, đơn vị là giờ. Thời gian bay về từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội sẽ là 1.200 trên x cộng 100, đơn vị là giờ. Tổng thời gian bay đi, nghỉ 96 phút bằng 1,6 giờ và thời gian bay về hết tất cả là 6 giờ, nên ta có phương trình 1.200 trên x cộng với 1,6 cộng với 1.200 trên x cộng 100 thì bằng 6. Bây giờ chúng ta thực hiện giải phương trình này. Ta thực hiện chuyển 1,6 từ vế trái sang vế phải thì còn lại là 1.200 trên x cộng với 1.200 trên x cộng 100 bằng 6 trừ 1,6 chính là 4,4. Lúc này chúng ta thực hiện quy đồng khử mẫu. Thì mẫu thức chung là x thừa số với x cộng 100. Nên ta có 1.200 nhân với x cộng 100 cộng với 1.200 nhân với x thì bằng 4,4 nhân với x nhân với x cộng 100. Ta thực hiện phép tính là 1.200x cộng với 1.200 nhân 100 cộng với 1.200x thì bằng 4,4x bình cộng 4,4x nhân với 100 thì còn là 440x. Ta thực hiện chuyển vế trái sang vế phải và thực hiện thu gọn thì ta được 4,4x bình
trừ 1960x trừ đi 120.000 thì bằng 0. Do hệ số của x bình là 4,4, chúng ta sẽ thực hiện nhân cả hai vế của phương trình này với 2,5 để được cái phương trình có hệ số đẹp hơn. Đó là 4,4 nhân 2,5 thì bằng 11, rồi x bình trừ đi 1960 nhân với 2,5 thì bằng 49.000, rồi x trừ đi 120.000 nhân với 2,5 thì bằng 300.000. Và vế phải là 0 nhân 2,5 thì vẫn là 0. Phương trình bậc 2 này có hệ số A bằng 11, hệ số B bằng âm 4.900. Như vậy chúng ta tính hệ số B phẩy, bởi vì nó chia hết cho 2. Trên B phẩy bằng âm 2.450, còn C thì bằng âm 300.000. Lúc này ta tính delta phẩy. Công thức là delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC. Vậy bằng trừ 2.450 bình phương trừ đi 11 nhân với trừ 300.000. Ta thực hiện phép tính thì được kết quả là 9.302.500. Đây là số lớn hơn 0. Lúc này chúng ta tính căn của delta phẩy thì bằng căn của 9.302.500. Vậy bằng 3.050. Nên phương trình nó có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Thay số vào thì bằng trừ b phẩy tức là trừ của trừ 2.450, vậy nó bằng 2.450. Cộng với căn delta phẩy là 3.050. Chia cho a tức là chia cho 11. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 500. x1 bằng 500 thỏa điều kiện đề bài cho nên ta chọn. Tiếp tục ta tính x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Thay số thì bằng 2.450 trừ đi 3.050 trên 11. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng trừ 600 trên 11. Thì đây là số âm không thỏa điều kiện chúng ta đặt ra cho nên bị loại. Do đó chúng ta kết luận. Vậy vận tốc máy bay lúc đi từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh là 500 km/h. Sang bài 6.32. Một ô tô khách khởi hành từ Hà Nội đi Hải Phòng. Sau 30 phút, một ô tô con xuất phát từ cùng địa điểm ở Hà Nội và cũng đi về Hải Phòng trên cùng một tuyến đường với vận tốc lớn hơn vận tốc của ô tô khách là 20 km/h. Hai xe đến cùng một địa điểm ở Hải Phòng tại cùng một thời điểm. Hãy tính vận tốc của mỗi ô tô, biết rằng quãng đường từ Hà Nội đến Hải Phòng dài khoảng 120 km. Ta biết công thức tính quãng đường bằng vận tốc nhân với thời gian, tức là S bằng V nhân T. Và trong bài toán này, đơn vị vận tốc là km/h, do đó chúng ta đổi 30 phút thành 1/2 giờ. Ta lập một cái bảng tương tự như bài 631. Hàng thứ nhất, ở cột thứ hai là vận tốc, cột thứ ba là thời gian, cột thứ tư là quãng đường. Ở dòng thứ hai trong bảng là ô tô khách và dòng thứ ba là ô tô con. Quãng đường từ Hà Nội đến Hải Phòng là 120 km, tức là quãng đường của ô tô khách và ô tô con đều là 120. Đề bài yêu cầu tính vận tốc của mỗi ô tô thì chúng ta thấy vận tốc ô tô khách đi chậm hơn vận tốc ô tô con, tức là nó nhỏ hơn. Do đó ta gọi vận tốc ô tô khách là x. Thì lúc này vận tốc ô tô con sẽ là x cộng với 20. Đơn vị vận tốc là km/h, chúng ta đã điền trên cột rồi. Muốn tính thời gian thì ta lấy quãng đường chia vận tốc. Vậy thời gian của ô tô khách đi là 120 trên x và thời gian của ô tô con đi là 120 trên x cộng với 20. Vì ô tô con đi sau 30 phút tức là nửa giờ nên ta có phương trình là 120 trên x trừ đi 120 trên x cộng 20 thì bằng 1/2. Sau đó ta đi trình bày lời giải bài toán này như sau.
Ta gọi vận tốc ô tô khách là x, đơn vị là km/h và điều kiện là x lớn hơn 0. Thì từ đây chúng ta suy ra vận tốc của ô tô con là x cộng 20, đơn vị là km/h. Ta sang cột tiếp theo là tính thời gian ô tô khách đi từ Hà Nội đến Hải Phòng là 120/x, đơn vị là giờ. Tương tự như vậy, ta tính thời gian ô tô con đi từ Hà Nội đến Hải Phòng là nó là 120/x cộng 20, đơn vị là giờ. Do xe ô tô con đi sau 30 phút, tức là bằng 1/2 giờ. Và hai xe cùng đến Hải Phòng tại cùng một thời điểm, nên ta có phương trình. Phương trình là 120/x trừ đi 120/x cộng 20 thì bằng 1/2. Ta thực hiện giải phương trình này. Trước tiên ta thực hiện quy đồng khử mẫu. Mẫu thức chung là 2x nhân với x cộng 20. Quy đồng khử mẫu, phương trình thì ta được là 2 nhân với 120 nhân với x cộng 20. Trừ đi 2 nhân với 120 nhân với x thì bằng x nhân với x cộng 20. Ta thực hiện phép nhân trong phương trình thì ta được 2 nhân 120 nhân x là 240x. 2 nhân 120 nhân 20 thì bằng 4800. Trừ đi 2 nhân 120x bằng 240x thì bằng với bên phải thực hiện phép nhân là x bình cộng 20x. Sau đó chúng ta thực hiện chuyển vế và thu gọn thì được là x bình cộng 20x trừ 4800 thì bằng 0. Phương trình bậc 2 này có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 20, sau đó chúng ta tính B phẩy bằng 20/2 được 10. Và hệ số C bằng âm 4800. Từ đây ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC, tức là bằng 10 bình trừ đi 1 nhân với âm 4800. Thì 10 bình là 100 trừ đi 1 nhân với âm 4800, tức là cộng 4800. Kết quả bằng 4900. Nó lớn hơn 0. Do đó chúng ta tính căn delta phẩy bằng căn của 4900. Thì căn của 49 là 7, như vậy căn của 4900 là 70. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nghiệm x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Ta thay số vào thì bằng trừ b phẩy là trừ 10 cộng căn delta phẩy là cộng 70 trên A là 1. Tức là bằng 70 trừ 10 bằng 60. Thì nghiệm x1 này thỏa điều kiện đề bài là x lớn hơn 0 nên ta chọn. Tiếp tục ta tính x2 thì theo công thức là bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên A. Thay số vào thì bằng trừ 10 trừ 70 trên 1 thì kết quả bằng trừ 80. Nó không thỏa mãn điều kiện x lớn 0 cho nên bị loại. Đề bài hỏi là tính vận tốc của mỗi ô tô. Như vậy lúc nãy chúng ta gọi vận tốc ô tô khách là x, do đó chúng ta trả lời. Vậy vận tốc ô tô khách là 60 km/h. Và vận tốc ô tô con là x cộng 20 km/h. Do đó lúc này chúng ta lấy 60 cộng thêm 20 thì bằng 80 km/h. Ta sang bài 6.33. Một xưởng may phải may 1.500 chiếc áo trong thời gian quy định. Để hoàn thành sớm kế hoạch, mỗi ngày xưởng đã may được nhiều hơn 10 chiếc áo so với số áo phải may trong một ngày theo kế hoạch. Do đó, 3 ngày trước khi hết thời hạn, xưởng đã may được 1.320 áo. Hỏi theo kế hoạch, mỗi ngày xưởng đó phải may xong bao nhiêu chiếc áo? Để giải được bài toán này, chúng ta cần phải nắm được cái công thức là muốn tính tổng số áo thì ta lấy năng suất một ngày nhân với số ngày làm việc. Chúng ta lập bảng bao gồm 3 hàng 4 cột. Ở hàng thứ nhất là năng suất một ngày, số ngày và tổng số áo. Dòng thứ hai là làm theo kế hoạch và là dòng thứ ba là thực tế. Tổng số áo làm theo kế hoạch là 1.500.
và thực tế làm 3 ngày trước thời hạn là được 1.320 áo. Vì đề bài hỏi theo kế hoạch mỗi ngày xưởng đó phải may xong bao nhiêu chiếc áo, do đó chúng ta gọi năng suất một ngày theo kế hoạch là x, thì điều kiện x thuộc tập hợp n sao. Vì thực tế mỗi ngày xưởng may được nhiều hơn 10 chiếc áo, do đó thực tế năng suất một ngày là x cộng 10 áo. Từ đó chúng ta tính số ngày theo kế hoạch là 1.500 trên x và số ngày làm theo thực tế là 1.320 trên x cộng 10. Từ đây ta có phương trình. Phương trình là do họ làm được 1.320 áo trước thời hạn 3 ngày. Do đó ta có phương trình là 1.500 trên x trừ đi 1.320 trên x cộng 10 thì bằng 3. Từ đây ta vào giải bài toán là như sau. Gọi số áo xưởng may một ngày theo kế hoạch là x áo. Điều kiện là x thuộc tập hợp n sao. Từ đó suy ra thực tế xưởng may một ngày được x cộng 10 áo. Do đó số ngày xưởng may theo kế hoạch là 1.500 trên x, đơn vị là ngày. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta tính số ngày thực tế xưởng may là 1.320 trên x cộng 10, đơn vị là ngày. Xưởng may 1.320 áo trước khi hết thời hạn 3 ngày nên ta có phương trình là 1.500 trên x trừ đi 1.320 trên x cộng 10 thì bằng 3. Ta thực hiện giải phương trình chứa ẩn ở mẫu. Thì mẫu thức chung là x thừa số với x cộng 10. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu cả hai vế của phương trình thì được 1.500 nhân với x cộng 10 trừ đi 1.320 nhân x bằng 3x nhân x cộng 10. Thực hiện phép tính thì được 1.500 nhân x cộng với 15.000 trừ đi 1.320x thì bằng vế bên phải là 3x bình cộng với 30x. Ta thực hiện chuyển vế trái sang vế phải và lật lại phương trình thì ta được là 3x bình cộng 30x trừ 1.500x cộng 1.320x và trừ đi 15.000 bằng 0. Ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng thì được phương trình là 3x bình trừ 150x trừ 15.000 bằng 0. Lúc này tất cả các số hạng của phương trình đều chia hết cho 3, cho nên ta thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì được x bình trừ 50x trừ 5.000 bằng 0. Phương trình bậc 2 này có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 50, cho nên B phẩy bằng âm 25 và C bằng âm 5.000. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC. Vậy bằng âm 25 tất cả bình trừ đi AC tức là trừ đi 1 nhân với âm 5.000. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 5.625 lớn hơn 0. Từ đây ta tính căn bậc 2 của delta phẩy bằng căn bậc 2 của 5.625. Kết quả là bằng 75. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nghiệm x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Thay số thì ta được b phẩy là trừ 25, như vậy trừ b phẩy là 25 cộng căn delta phẩy là 75 trên A là 1. Như vậy 25 cộng 75 thì ra 100. x1 bằng 100 thì thỏa điều kiện x là số tự nhiên khác 0, cho nên x1 bằng 100 ta chọn. x2 thì bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên A. Như vậy bằng 25 trừ cho 75 trên 1. Kết quả bằng âm 50, không thỏa điều kiện cho nên bị loại. Do đó chúng ta trả lời bài. Vậy theo kế hoạch,
Mỗi ngày xưởng đó phải may xong 100 áo. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.